Ăn uống kỷ luật, từ bỏ thức ăn rẻ nhưng hậu quả đắt. Bạn không ăn vì đói, bạn ăn vì quen. Rất nhiều người không ăn vì cơ thể cần. Họ ăn vì tiện, vì nhanh, vì rẻ, vì ai cũng ăn như vậy. Và họ gọi đó là bình thường. Bữa ăn không còn là sự nuôi dưỡng. Nó trở thành hành vi vô thức, một phản xạ, một cách lấp khoảng trống giữa hai việc. Bạn mở tủ lạnh không phải vì đói, bạn gọi đồ không phải vì cơ thể yêu cầu. Bạn ăn vặt không phải vì thiếu năng lượng, bạn ăn vì thói quen. Và thói quen nếu không được kiểm soát, sẽ quyết định sức khỏe của bạn thay cho bạn. Thức ăn rẻ không hề rẻ. Bạn chỉ chưa thấy hóa đơn thức ăn công nghiệp rất rẻ ở quầy thanh toán. Nhưng nó cực kỳ đắt ở những nơi khác. Nó đắt ở dạ dày của bạn, đắt ở gan, đắt ở hệ tiêu hóa, đắt ở mức năng lượng mỗi ngày. Bạn không trả tiền ngay, bạn trả bằng mệt mỏi, bằng uể oải, bằng đầu óc chậm chạp, bằng cơ thể tích mỡ nhưng thiếu sức. Và bạn quen dần với trạng thái đó. Bạn nghĩ đó là do tuổi tác, do công việc, do áp lực. Nhưng rất nhiều trong số đó bắt nguồn từ những gì bạn đưa vào cơ thể mỗi ngày. Ăn uống không kỷ luật làm bạn yếu đi mà không nhận ra. Ăn uống không kỷ luật không làm bạn sụp đổ ngay. Nó làm bạn yếu dần. Bạn vẫn làm việc được, vẫn sinh hoạt được, vẫn sống được. Nhưng bạn không còn ở trạng thái tốt nhất. Bạn dễ mệt hơn, dễ cáu hơn, khó tập trung hơn, khó phục hồi hơn. Và bạn bắt đầu điều chỉnh cuộc sống cho phù hợp với sự yếu đi đó. Bạn làm ít hơn, nghỉ nhiều hơn, tránh những việc đòi hỏi sức, không phải vì bạn lười, mà vì cơ thể bạn không còn đủ lực. Ăn uống kỷ luật không phải ăn khổ, mà là ăn có trách nhiệm. Rất nhiều người nghe đến ăn kỷ luật, liền nghĩ đến nhịn đói, ăn nhạt, ăn khổ, ăn như hình phạt. Đó là hiểu sai. Ăn uống kỷ luật không phải là ép xác, nó là hiểu rằng mỗi bữa ăn đều có hậu quả. Bạn ăn thứ gì, cơ thể bạn phải xử lý thứ đó. Bạn ăn bừa, cơ thể bạn làm việc nặng hơn. Bạn ăn tử tế, cơ thể bạn vận hành nhẹ hơn. Ăn uống kỷ luật là hành động chịu trách nhiệm với chính mình. Không ai khác gánh hậu quả thay bạn. Bạn không cần ăn hoàn hảo, bạn cần ăn tỉnh táo. Bạn không cần ăn sạch tuyệt đối, không cần cân đo từng gram, không cần ám ảnh. Bạn cần tỉnh táo, biết mình đang ăn gì, biết tại sao mình ăn, biết hậu quả của lựa chọn đó. Bạn có thể ăn một bữa không lành mạnh, nhưng đừng biến nó thành thói quen. Thói quen mới là thứ quyết định kết cục, không phải một lần phá lệ. Ăn uống kỷ luật giúp bạn lấy lại quyền kiểm soát. Khi bạn ăn uống vô thức, bạn đang giao quyền kiểm soát cơ thể cho sự tiện lợi và quảng cáo. Khi bạn ăn uống kỷ luật, bạn đang nói rằng, tao quyết định những gì đi vào cơ thể tao. Đó là một dạng tự chủ rất cơ bản. Và nếu bạn không tự chủ được ở mức này, rất khó để tự chủ ở những lĩnh vực lớn hơn. Ăn uống ảnh hưởng trực tiếp đến tinh thần của bạn. Rất nhiều người không hiểu vì sao mình luôn mệt mỏi, luôn thiếu động lực, luôn dễ chán nản. Họ đi tìm giải pháp ở động lực, sách vở, video, trong khi một phần vấn đề nằm ngay trong bữa ăn. Cơ thể thiếu chất thì não không thể hoạt động ổn định. Đường huyết lên xuống thất thường thì cảm xúc cũng thất thường. Ăn uống kỷ luật không chỉ nuôi cơ thể, nó nuôi cả tinh thần. Ăn uống kỷ luật là hành động tự trọng thầm lặng. Không ai vỗ tay khi bạn từ chối một món ăn tiện. Không ai khen khi bạn chọn ăn đơn giản nhưng tử tế. Nhưng cơ thể bạn ghi nhận, mỗi bữa ăn đàng hoàng là một lần bạn nói, tao coi trọng mày, và cơ thể luôn trả lại đúng theo cách bạn đối xử với nó. Đừng đổi sức khỏe lấy sự tiện lợi. Thức ăn rẻ rất hấp dẫn, nhanh, dễ, tiện, nhưng cái giá bạn trả không nằm trên hóa đơn. Nó nằm ở năng lượng bạn mất mỗi ngày, ở sự ì ạch bạn dần chấp nhận, ở giới hạn bạn tưởng là tự nhiên, nhưng thực chất là do ăn uống. Ăn uống kỷ luật không phải để sống khổ hơn, mà để sống đủ lực để tiếp tục. Và nếu bạn muốn bắt đầu kỷ luật sống, đừng bắt đầu từ những thứ lớn lao, hãy bắt đầu từ bữa ăn tiếp theo. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.